tất cả các bạn đã đến với kênh Duy Vlog của mình nha. Và mình là Duy. Hôm nay mình sẽ review cho các bạn xem buổi bắn pháo bông của Bạc Liêu năm 2020 nha các bạn. Năm 2019 còn đếm vài giây nữa thôi là qua năm 20 nha các bạn. 5, 4, 3, 2, 1. Thấy người này chung gì? Để chọi đi. Quán không sẽ Nhi, lấy nón đội cho Ben, lấy nón.